All right, let's This go. is Unit 20 of Pimsleur's Vietnamese 1. Listen to this conversation. Mr. Jones arrives at the house of a colleague, Hùng, whose wife opens the door. In this conversation, you will hear có nhà. Có or nhà. at home. Listen. Chào bà, Chào bà. Chào ông, Chào ông. xin mời vào. Ông có khỏe không? cảm ơn bà, tôi khỏe lắm. Còn bà, Cảm ơn ông, tôi cũng khỏe. bà cho hỏi, chồng bà ở đâu? Ông Hùng có nhà không? Có. Vợ ông có ở Hà Nội với ông không? Không, vợ tôi không ở đây với tôi. Bà ấy ở Mỹ. Hãy nghe lại. Chào bà, Chào ông, xin mời vào. Ông có khỏe không? cảm ơn bà, tôi khỏe lắm. Còn bà, Cảm ơn ông, tôi cũng khỏe. bà cho hỏi, chồng bà ở đâu? Ông Hùng có nhà không? Có. Vợ ông có ở Hà Nội với ông không? Không, vợ tôi không ở đây với tôi. Bà ấy ở Mỹ. Do you remember how to ask, who is over there? Ai ở đằng kia? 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 Suppose you are a young man expecting visitors, and you hear someone knocking on your door. Tell the person to please come in. Xin mời Xin vào. mời vào. Xin mời vào. Xin mời vào. Xin mời vào. Your visitors are an older couple. How would you ask the woman if she wants to drink anything? Bà ấy muốn uống Bà có gì? muốn uống gì không? Bà có muốn uống gì không? Bà có muốn uống gì không? Bà có muốn uống gì không? How does she ask you what you have? Anh có gì? Anh có gì? Anh có gì? Anh có gì? Say, I have beer. Anh có bia. Tôi có bia. Tôi có bia. Tôi có bia. Tôi có bia. Say, I also have tea. Tôi có trà. Tôi cũng có trà. Tôi cũng có trà. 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 Say, and water. Và nước. Và nước. Tôi cũng có trà và nước. Tôi cũng có trà và nước. How would she ask, is there any wine? Có rượu vang không? Có rượu vang không? Có rượu vang không? Có rượu vang không? Tell her, there is no wine. Không có rượu vang. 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 And how would you say, I don't have any wine? Không có rượu vang. Tôi không có rượu Tôi vang. không có rượu vang. Tôi không có rượu vang. Tôi không có rượu vang. How does she say, my husband wants to drink something? Chồng tôi muốn uống cái gì đó. Chồng tôi muốn uống cái gì đó. Chồng tôi. Chồng tôi. Chồng tôi muốn uống cái gì đó. Chồng tôi muốn uống cái gì đó. Ask her, what does your husband want to drink? Chồng tôi muốn uống gì? Chồng bà muốn uống gì? Chồng bà muốn uống gì? Chồng bà. Chồng bà. Now, speaking to the older woman and her husband, do you remember how to ask, what do you want to drink? Bạn có muốn uống gì? Ông bà muốn uống gì? Ông bà muốn uống gì? Ông bà. Ông bà. Ông bà. Ông bà. Still speaking to the older woman and her husband, ask, do you want to drink water? Be careful, it's a yes-no question. Ông bà có muốn uống nước không? Uống nước không? Có muốn uống nước không? Có muốn uống nước không? Ông bà có muốn uống nước không? Ông bà có muốn uống nước không? She asks again, is there any wine? Có rượu vang không? Có rượu vang không? Có rượu vang không? Có rượu vang không? Có rượu vang không?
Suppose you have found some wine. How would you answer? Yes. Có. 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 Yes, there is wine. Có rượu vang. Có. Có rượu vang. Có. Có rượu vang. Có. Có rượu vang. Có. Có rượu vang. What's the Vietnamese word for expensive? Đắt. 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 Did you pronounce this word with a rising tone? Now tell her it's very expensive. Đắt Remember the quá. word order. Đắt lắm. Ồ, đắt lắm. Đắt lắm. Đắt lắm. Say 51,000 dong. Remember the tones. 51,000. À, năm... 51.000 đồng. 51.000 đồng. 51.000 đồng. 51. 51. And what's the number 11? 11. 11. 1. 1. 11. 11. How would she tell you that her husband has a lot of money? À, Chồng tôi có chồng nhiều tôi có tiền. nhiều tiền. Nhiều tiền. Nhiều tiền. Chồng tôi có nhiều tiền. Chồng tôi có nhiều tiền. Referring to her husband, she says, he has 51,000 dong. Referring to her husband. Ông ấy có 51.000 51.000 đồng. Ông ấy. Ông ấy. Ông ấy có. Ông ấy có. Ông ấy có 51.000 đồng. Ông ấy có 51.000 đồng. Now she says, my husband has 55,000 dong. Ông ấy 55,000. Chồng tôi có Chồng tôi có 55.000 đồng. 55.000 đồng. 55. 55. And what's the number 65? 65. 65. 65. lý解 65. 65. Ask the woman and her husband again. Do you want to drink wine? À, Ông bà có muốn Ông uống bà. rượu vang không? ông bà có muốn uống rượu vang không? Ông bà. Ông bà. Ông bà có muốn uống rượu vang không? Ông bà có muốn uống rượu vang không? Say again. It's very expensive. Đắt quá. Đắt lắm. Ồ, đắt lắm. Đắt lắm. Đắt lắm. And how would you say it's more expensive? Đắt hơn. Đắt hơn. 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 Đắt hơn. Đắt hơn. Say 65,000 dong. 65,000. 65.000 65.000 đồng. 65.000 đồng. 65. 65. Suppose you're a young man and you've gone to visit a young female acquaintance. You knock on the door and she tells you to please come in. Xin mời Xin vào. mời vào. Xin mời vào. Xin mời vào. How would you ask her where her husband is? Chồng chị ở Chồng đâu? chị ở đâu? Chồng chị. Chồng chị. She says, I don't know where my husband is. Tôi không biết chồng tôi không ở biết đâu. chồng tôi ở đâu. Tôi không biết chồng tôi ở đâu. Tôi không biết chồng chị ở đâu. Referring to her young husband, she says, I don't know where he is. Tôi không biết Tôi không biết anh ấy ở anh đâu. ấy ở đâu. Anh ấy. Anh ấy. How does she ask you where your wife is? Remember, you're a younger man. Vợ anh ở đâu? Vợ anh ở đâu? Vợ anh ở đâu? Vợ anh. Vợ anh. Now tell her, my wife is in America.
Vợ anh ở Mỹ. Vợ tôi ở Mỹ. Vợ tôi ở Mỹ. Ở Mỹ. Ở Mỹ. Vợ tôi ở Mỹ. Vợ tôi ở Mỹ. Do you remember the word for she, referring to an older woman? Bà. Bà ấy. Bà ấy. Bà ấy. Bà ấy. Bà ấy. Bà ấy. What do you think is the word for she, referring to a younger woman? Chị ấy. Chị ấy. Chị ấy. Chị. Chị. Chị ấy. Chị ấy. Referring to a younger woman, she says, she's in America. Chị ấy ở Mỹ. Chị ấy ở Mỹ. Chị ấy ở Mỹ. Ở Mỹ. Ở Mỹ. Chị ấy ở Mỹ. Chị ấy ở Mỹ. Remember, this can also mean she lives in America. Say it again. Chị ấy. Chị ấy ở Mỹ. Chị ấy ở Mỹ. Now the woman asks, does she live in America? Chị ấy có ở Mỹ không? Chị ấy có ở Tell her, Mỹ không? we live in America. Chúng tôi ở Mỹ. Chúng tôi ở Mỹ. Chúng tôi ở Mỹ. Ở. Ở. Chúng tôi ở. Chúng tôi ở. Chúng tôi ở Mỹ. Chúng tôi ở Mỹ. Chúng tôi ở Mỹ. Chúng tôi ở Mỹ. Say again, we. Chúng tôi. Chúng tôi. Chúng tôi. Chúng tôi. And how would the woman say, my husband? Be careful with the tones. Chồng tôi. Chồng tôi. Chồng. Chồng. Chồng tôi. Chồng tôi. Referring to an older man, she says, he has 51,000 dong. Chồng tôi có 55. Ông ấy có 51.000 đồng. 51.000 đồng. Ông ấy. Ông ấy. Ông ấy có. Ông ấy có. Ông ấy có. Ông ấy có. And how would she say, he has, referring to a younger man? Ông ấy. Anh ấy có. Anh ấy có. Anh ấy có. Still referring to a younger man, she says, he has 65,000 dong. Anh ấy có 65,000. 65.000 đồng. Anh ấy có 65.000 đồng. Anh ấy có 65.000 đồng. 65. 65. Anh ấy có 65.000 đồng. Anh ấy có 65.000 đồng. Say again, my wife's in America. Vợ tôi Vợ ở tôi Mỹ. ở Mỹ. Vợ tôi ở Mỹ. Vợ tôi ở Mỹ. Referring to your younger wife, the woman says, she's in America. Chị ấy ở Chị Mỹ. ấy ở Mỹ. Ở Mỹ. Ở Mỹ. Chị ấy ở Mỹ. Chị ấy ở Mỹ. Now she says, my husband's in Vietnam. Hãy nghe và nhắc lại. Hãy nghe và Chồng nhắc lại. tôi ở Việt Chồng Nam. tôi ở Việt Nam. Việt Nam. Việt Nam. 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 Việt. Việt. Việt Nam. Việt Nam. Việt Nam. Việt Nam. This is pronounced with low, falling, broken, and mid-level tones. Việt Nam. Việt Say Nam. again, Vietnam. Việt Nam. Việt Nam. Referring to her younger husband, she says, he's in Vietnam. Anh ấy ở Anh Việt Nam. Anh ấy. Anh ấy. And how would she say, we live in Vietnam? Chúng tôi ở Chúng tôi Việt Nam. Việt Nam.
Chúng tôi ở Việt Chúng tôi ở Nam. Việt Nam. Now you want to ask the woman how many children she has. Hãy nghe. Hãy nghe. Chị được mấy cháu? Chị được. Chị được mấy cháu? Chị đợi First, the part that mấy means cháu. children. Hãy nghe và nhắc lại. Hãy nghe. Cháu, Cháu. cháu, Cháu. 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 This is pronounced with a rising tone. Cháu, Cháu. Say children. cháu, Cháu. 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 And do you remember how she would ask you, what time is it now? Or literally, now how many o'clock already? Bây giờ mấy giờ rồi? Bây giờ mấy giờ rồi? Mấy giờ? Mấy giờ? Mấy, Mấy. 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 Try to ask, how many children? Mấy cháu? Mấy cháu. Cháu, Cháu. mấy cháu? Mấy cháu. How many children do you have? Hãy Mấy- nghe. Mấy cháu. Chị có- được mấy cháu? Chị được mấy Được. cháu? Được. Literally, you get how many children. Hãy nghe và nhắc lại. Hãy nghe và nhắc Chị lại. được mấy cháu? Có mấy cháu? Được. Được. Notice that the word for get is the same as the word that means okay. Say again, get. Được. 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 Chị được mấy cháu? Chị được mấy cháu? And do you remember how to say, I have 65,000 dong? Tôi có 65.000 đồng. Tôi có 65.000 đồng. Tôi có. Tôi có. Tôi có 65.000 đồng. Tôi có 65.000 đồng. Ask the young woman again, how many children do you have? Chị Chị được mấy cháu? Chị được mấy cháu? Chị Được. mấy cháu? Chị được mấy cháu? Chị được mấy cháu? Try to say, we have 3 children. Chị được Chúng 3 tôi cháu. được 3 cháu. Tôi 3 cháu. có được Now it's 3 another day. cháu. You're a young man visiting a younger couple. You knock on the door. How does the woman tell you to please come in? Xin mời vào. Xin mời vào. Xin mời vào. Xin mời vào. After you enter, you ask her about her family. Angles of the Ask, how many children do you have? Chị được mấy cháu? Mấy cháu? Chị được mấy cháu? Chị được mấy cháu? Referring to children, how would she say, we have? Chúng tôi được. Chúng tôi được. Chúng tôi được. Chúng tôi được. We have 2 children. Chúng tôi được 2 cháu. Chúng tôi được 2 2 cháu. cháu. 2 cháu. Chúng tôi được 2 How does she cháu. ask? How many children do you have? Remember, you're a younger man. Anh có mấy cháu? Anh được mấy cháu? Anh được mấy cháu? Anh được mấy cháu? Anh được mấy cháu? Say, we have 3 children. Anh được 3 cháu. Chúng tôi Chúng tôi được 3 cháu. Chúng tôi được 3 cháu. 3 cháu. 3 cháu. How would you say, we live in America? Chúng tôi ở Mỹ. Chúng tôi ở Mỹ. Chúng tôi. Chúng tôi. She says, we live in Vietnam. Chúng tôi ở Việt Nam. Chúng tôi ở Việt Nam. Chúng tôi ở Việt Nam. She says again, we have 2 children. Chúng tôi được Chúng 2 tôi cháu. được 2 cháu. 2 cháu. 2 cháu.
And how does she say, my husband? Chồng tôi. Chồng tôi. Chồng. Chồng. Chồng tôi. Chồng tôi. My husband is in Vietnam. Chồng tôi ở Việt Nam. Chồng tôi ở Việt Nam. Chồng tôi ở Việt Nam. Chồng tôi. Chồng tôi. Referring to a younger man, how does she say, he's in Vietnam? Anh ấy ở Anh Việt này ở Nam. Việt Nam. Anh ấy. Anh ấy. Suppose there is a knock on the door. How does she tell the person to please come in? How do you? Xin mời Xin vào. mời vào. Xin mời vào. Xin mời vào. It's her husband and she introduces you. You want to say, pleased to meet you. Hãy nghe. Rất vui được làm quen với anh. Rất It's vui like được saying, quen. it's a great honor to meet with you. First, speaking to the younger man, say, with you. Với anh. Với anh. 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 Với anh. Với anh. Now the part that means to meet. Hãy nghe và nhắc lại. Làm quen. Làm quen. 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 Làm. Làm. Làm quen. Làm quen. Làm quen. Làm quen. This is pronounced with a low, falling, and a mid-level tone. Làm quen. Làm quen. Say again, to meet. Làm quen. Làm quen. Làm quen. Làm quen. Try to say to the younger man, to meet with you. Làm quen với Làm anh. quen với anh. Làm quen với Làm anh. quen với anh. Here's how to say, it's an honor. Hãy nghe và nhắc lại. Vui. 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 This is pronounced with a mid-level tone. Say again, it's an honor. Vui. Vui. It's a great honor. Hãy nghe và nhắc lại. Rất vui. Rất vui. Rất. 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 Rất is Rất. pronounced with a rising tone. Say it again. Rất. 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 Rất vui. Rất vui. Say again, it's a great honor. Rất vui. Rất vui. Rất vui. Rất vui. Rất vui. Say to the younger man, to meet with you. Rất vui được gặp bạn. Làm quen với anh. Làm quen với anh. Làm quen với anh. Làm quen với anh. And how did you ask the young woman, how many children do you have? Or literally, you get how many children? Chị được mấy cháu? Chị được mấy cháu? Được. Được. Say again, to get. Được. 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 Now say, it's a great honor. Rất vui. Rất vui. Rất vui. Rất vui. It's a great honor to get. Rất vui được. Rất vui được. Rất vui được. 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 Rất vui được. Rất vui được. Say, to meet with you. Remember, you're addressing a younger man. Rất vui được gặp bạn. Làm quen Làm với quen anh. với anh. Rất vui được làm quen với anh. Rất vui được. Say again, it's a great honor to Làm get to meet viên. with you. Or, pleased to meet you.
Rất vui được làm quen với anh. Rất vui, rất rất vui Rất vui được làm quen với làm anh. quen vui làm anh. How do you think you would say this to the young woman? Rất vui được làm Rất vui được làm quen với chị. làm quen. Rất vui được làm Với quen với chị. chị. Rất vui được Rất vui được làm quen với chị. rất vui được làm quen với chị. Rất vui Now được let's làm try this quen conversation again. How does the vui woman anh. ask where your wife is? Wife, vợ Vợ anh ở vợ đâu? anh ở đâu? Vợ anh ở đâu? Vợ anh ở đâu? Say, my wife is in America. Vợ tôi anh- ở Mỹ. Vợ tôi ở Mỹ. Vợ tôi ở Mỹ. Vợ tôi ở Mỹ. Referring to your young wife, how does the woman say, she's in America? Chị ấy ở Chị Mỹ. ấy ở Mỹ. Chị ấy. Chị ấy. And now say, we live in America. Chúng tôi ở Chúng tôi Mỹ. ở Mỹ. Chúng tôi. Chúng tôi. How does she tell you? My husband's in Vietnam. My husband. Chồng tôi ở Chồng Việt tôi Nam. ở Việt Nam. Chồng tôi ở Việt Nam. Việt Nam. Việt Nam. He's in Vietnam. Chồng tôi ở Việt Nam. Anh ấy ở Việt Anh Nam. ấy ở Việt Nam. Anh ấy. Anh ấy. And how would she say, he's here? Anh ấy ở đây. Anh ấy ở đây. Anh ấy ở đây. She introduces you to her husband. Tell the younger man, pleased to meet you. Rất vui được làm Rất vui được làm quen với anh. Với anh. Rất vui được Rất làm vui quen được với làm anh. quen với anh. Do you remember how to ask, how many children? Mấy cháu. Mấy cháu. Mấy cháu. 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 Mấy cháu. Mấy cháu. Mấy cháu. Mấy cháu. Ask her, how many children do you have? Mấy cháu. Chị được mấy Chị cháu. được mấy cháu. Chị được mấy cháu. Chị được mấy cháu. She says, we have 2 children. Chúng tôi được Chúng tôi hai được cháu. 2 cháu. Now it's another day. You've just been introduced to a younger Vietnamese woman. Try to tell her that you're pleased to meet her. Rất vui. Rất vui được làm quen với chị. Làm quen với chị. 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 Với chị. Với chị. Rất vui được làm quen với chị. Rất vui được làm quen với chị. Ask her how many children she has. Chị có. Chị được mấy cháu. Chị được mấy cháu. Chị được mấy cháu. Chị được mấy cháu. How would she answer? We have 2 children. Chúng tôi được hai cháu. Chúng tôi được 2 cháu. Chúng tôi được hai cháu. Chúng tôi được 2 cháu. How does she ask how many children you have? Anh được mấy Anh cháu? được mấy cháu? Anh được mấy cháu? Anh được mấy cháu? Tell her, we have 3 children. Anh được. Chúng tôi được Chúng ba được cháu. 3 cháu. Chúng tôi được Chúng ba được cháu. 3 cháu. This is the end of Unit 20. Pimsleur courses work most effectively when done consecutively and on a daily basis. For best results, please continue with the next unit tomorrow. This has been a presentation of Simon & Schuster Audio.
Copyright 2010 by Simon & Schuster, Incorporated. Recording copyright 2010 by Simon & Schuster, Incorporated. All rights reserved. Audible hopes you have enjoyed this program. Okay.